Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn món tráng miệng rau câu kem dừa vị trà xanh với cách tạo hình bắt mắt. Và Hana cũng chia sẻ thêm cách pha màu đỏ đô sao cho đẹp để món tráng miệng trông hấp dẫn hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ cho vào son 1,7 lít nước. Thêm vào 32g bột rau câu giòn khuấy đều và để khoảng 1 tiếng cho rau câu nở. Cũng giống như mọi lần Hana chia sẻ, trước khi nấu thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều son rau câu để một chút mình nấu không bị khét ở đáy. Sau đó mình đậy nắp lại nấu sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều lên. Mình sẽ tiếp tục nấu cho tới khi gần sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ hớt cho thật là sạch bọt. Thêm vào 200g đường cát, 1/2 muỗng canh vani nước. Phần đường này Hana thấy vừa ăn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ngọt hay nhạt thì mình gia giảm tùy ý gia đình mình nha. Để tạo họa tiết cho bánh đẹp hơn thì Hana cho vào chén 2 muỗng cà phê siro dâu. Thêm vào 1 muỗng canh nước, mình sẽ khuấy đều. Phần rau câu cho vô, Hana sử dụng 50g nước rau câu nóng. Mình khuấy đều. Mình sẽ sử dụng một cái khuôn nhỏ. Mình đặt nghiêng khuôn và cho hết phần rau câu này vào. Mình để cho phần rau câu này thật là nguội. Sau khi rau câu màu đỏ nguội thì mình tiếp tục pha màu xanh. Hana sử dụng 80g nước rau câu, 1 muỗng canh nước lá dứa cho vào một cái chén và khuấy đều. Và cho hết phần rau câu này vào khuôn rau câu màu đỏ lúc nãy. Để tạo màu trong, Hana sử dụng 25g nước rau câu. Mình cho vào một cái chén nhỏ và mình để phần này cho thật là nguội, sau đó cho vào tủ lạnh 15 phút. Để tạo màu đỏ đô cho món tráng miệng, Hana dùng 10 hoa đậu biếc khô cho vào một cái ly, thêm vào 1 muỗng canh nước nóng khuấy đều. Mình sẽ đậy kín lại để khoảng 10 phút cho hoa ra màu. Sau 10 phút, mình sẽ loại bỏ xác hoa và để qua một bên. Tiếp tục, mình sẽ pha hỗn hợp bột nghệ. Hana lấy 1/4 muỗng cà phê bột nghệ thêm vào 2 muỗng cà phê nước nóng khuấy đều và để qua một bên. Bây giờ mình sẽ đi nấu phần rau câu màu trắng. Đun sôi phần nước rau câu còn lại. Thêm vào 100g sữa đặc có đường, 300g nước cốt dừa, 100g kem sữa tươi whipping. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình sử dụng hoàn toàn nước cốt dừa cũng được. Khuấy đều và nấu sôi nhẹ. Để tạo màu đỏ đô cho lớp thứ nhất, Hana lấy 4 muỗng canh siro dâu, 1/2 muỗng canh nước hoa đậu biếc. Mình sẽ khuấy đều. Màu đỏ lúc này có màu bầm, không được tươi sáng lắm, nên Hana sẽ thêm 1/2 muỗng cà phê hỗn hợp bột nghệ lúc nãy vào. Mình khuấy đều. Sau đó cho vào 150g nước rau câu màu trắng. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp này lên. Cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể điều chỉnh đậm nhạt theo ý thích của mình. Để tạo độ nghiêng cho lớp thứ nhất, Hana kê khuôn trên một cuốn sách có chiều dày khoảng 1,5 cm. Để cho rau câu được mịn mượt hơn, trước khi cho vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ lọc rau câu qua rây nha.
Dùng muỗng loại bỏ bọt khí và để cho rau câu nguội. Sau khi rau câu nguội và đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ làm lớp thứ hai. Hana sử dụng 1 muỗng cà phê bột trà xanh, thêm 1 muỗng canh nước nóng khuấy đều. Bắt một cái son nhỏ lên bếp, cho vào 300g nước rau câu màu trắng. Mình sẽ cho từ từ phần hỗn hợp trà xanh vào khuấy đều, cho tới khi có độ đậm nhạt theo ý thích của mình. Hana sử dụng hết 1 muỗng cà phê trà xanh lúc nãy. Khuấy đều và nấu sôi phần hỗn hợp này lên. Dùng nĩa xăm đều trên mặt rau câu giúp các lớp rau câu không bị tách rời nhau. Phần rau câu màu xanh, Hana chia làm 3 lần cho vào khuôn. Sau mỗi lần cho rau câu màu xanh vào thì mình sẽ sử dụng thêm một ít rau câu màu trắng để tạo hoa văn cho bánh. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho hết phần rau câu màu xanh. Để lớp màu xanh bằng với lớp màu đỏ thì Hana sẽ nghiêng hộp cao hơn. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng hộp giấy đựng quả trứng gà giống như Hana làm, hoặc bất cứ vật dụng gì có chiều cao 4 cm là được. Lớp thứ hai mình cũng để thật nguội giống như lớp thứ nhất. Để tạo hình hoa văn cho lớp cuối cùng thì mình sẽ bào sợi phần rau câu lúc nãy mình chuẩn bị. Tại sao Hana lại sử dụng một khuôn nhỏ để tạo hai màu? Bởi vì khi mà mình bào sợi thì phần rau câu giáp mí giữa hai màu sẽ tạo ra thêm một màu thứ ba. Sau khi lớp màu xanh đã nguội hoàn toàn thì mình sẽ nấu sôi phần rau câu trắng còn lại. Phần này cô bác, anh chị và các bạn đừng nấu sôi quá, kẻo bị lợn cợn không đẹp. Mình cũng dùng nĩa xăm đều phần rau câu để không bị tách lớp. Ở lớp cuối cùng này, mình sẽ không để khuôn nghiêng nữa. Cho từ từ phần rau câu trắng nấu sôi vào khuôn. Thêm một ít rau câu bào sợi lên trên. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi đầy khuôn. Để rau câu không bị chảy nước thì trước khi cho vào tủ lạnh, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để rau câu cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh ít nhất là 2 tiếng hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Và đây là thành phẩm rau câu kem dừa vị trà xanh của Hana vừa làm xong. Màu sắc bên ngoài thì rất là bắt mắt, hương vị thì thật là thơm ngon. Với những gì Hana chia sẻ, hy vọng sẽ giúp ích một phần nào trong việc nấu nướng cho cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn.
Mỗi tuần, Hana chia sẻ một món ăn vào thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.